có video phát hàng cái máy cắt ván trung tâm 4 đầu độc lập khách hàng lên TB 4000 đây. Các bạn có nhu cầu các loại cắt ván của công nghiệp các loại máy điện có tự nhiên để cắt khi bản chuyển các quan chức cam laser thành lập Việt Nam CNC Tấn Phát Việt Nam phân loại của Hàn Quốc. Và tôi kho lại thì bên em để chuyên để các dòng cắt ván hỗ trợ công để làm lại từ một đầu tới nhiều đầu. Và các máy khác bên em để các khác nhau. Các bạn có nhu cầu có thể liên hệ trực tiếp bên em theo số hotline 314 Trung Lan để truy cập trực tiếp địa chỉ cho các bên em xem thông tin cũng như là báo về thực phẩm. Loại bên em phát hàng cái máy cắt ván có đầu độc lập để làm lại TB 4000 của khách hàng này.